đứng lại đi, quay nha, đứng lại đi. Xin mời quý vị, 1, 2, 3. Cô dâu chú rể của chúng ta ngày hôm nay. Vâng, xin chào tất cả các quý cô chú anh chị và các bạn. Trong buổi chung vui phần phúc của hai em và tổ chức ngày hôm nay, thì hôm nay đến với cái niềm vui của hai em, thì Ngọc Lâm cũng là một người đồng cảnh với Tín, và trước đây 5 năm trước thì Ngọc Lâm cũng đã lấy vợ khi mà mình đang ngồi trên cái năm thế này. Thì hôm nay được mừng hạnh phúc hai em thì Ngọc Lâm cũng rất là vui, và có viết một cái bài thơ để mà tặng cho Tín và chúc mình cái ngày hạnh phúc của em. Thì bài thơ này Ngọc Lâm viết của một nhà văn rất là tài, giống như là thì cũng là tóm tắt lại cái câu chuyện của Tính và Trúc. Thì bây giờ em xin được phép đọc bài thơ thì tất cả quý cô chú anh chị và các bạn cùng nghe. Em sinh ra ở nước Tam Quan, lớn lên trong cảnh cơ hàng khó khăn, vào Nam quyết chí làm ăn, dựng xây sự nghiệp báo ân gia đình, làm ăn nỗ lực hết mình, thăng trầm suốt cả hành trình nào quên. Sự nghiệp đang lúc vất lên, ngàn nghề cuộc sống đảo điên quay cuồng. Em gặp tai nạn đau thương, chấn thương cuộc sống buồn vương hàng ngày. Liệt hai chân, liệt hai tay, sẽ lăn làm bạn từ đấy suốt đời. Nhưng rồi em vẫn mỉm cười, vượt qua nghịch cảnh mong người nhà vui. Cuộc đời may mắn rủi xui, nào ai biết trước để lùi đến đâu. Thế rồi em đã bắt đầu tự tìm sản phẩm, bắt đầu kinh doanh, kiếm tiền chi phí bút thang, giúp cho cha mẹ bớt phần lo toan. Cũng từ buôn bán online, tình yêu chớm nở một ngày lên đơn, chỉ 360.000 tròn, vậy mà kết nối hai con tim hồng. Hai bên trò chuyện cảm thông, chưa lần gặp gỡ mà lòng thấy thương. Một ngày trúc quýt lên đường, ra nơi bình định gặp chàng Tín luôn. Tình yêu như nước suối nguồn, hai em đồng biệt vui buồn vượt qua. Tình yêu từ đó thăng hoa, đi tìm cuộc sống tự do tài thành. Thời gian thấm thoát trôi nhanh,
bao nhiêu mong ước đã thành ai ơi. Cách tôi chọn sống ra đời, truyền bao cảm hứng cho người gần xa. Trải qua sóng gió phong ba, tình yêu phong tắc mặn mà nắm tay. Hôm nay hai họ tụ về, chúc mừng đám cưới đong đầy yêu thương. Bạn bè cô bác bốn phương về đây tay bắt mặt mừng chung vui. Chúc hai em mãi ngọt bùi, yêu thương tha thiết trọn đời bên nhau. Mẹ cha hai họ gật đầu, mừng cho con trẻ gặp câu đá vàng. Người người hát khúc ca vang, nâng ly chúc phúc ngàn tràng đẹp đôi. Tình yêu cổ tích lên ngôi, chúc hai em mãi tặng người thành công. Từ nay đến nghĩa vợ chồng, năm năm hạnh phúc mặt lòng thủy chung. Cảm ơn các bạn.